Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So, what shall we do in this video? We are going to correct the writing for one of my students. He's the last one in the IELTS 32 class. Unfortunately, other students, they have decided to end their lesson, so he's the last one remains. And we are working on his writing task 1. Test number 4 of Cambridge 11 academic book. Cambridge Practice Test 11 academic module. Test 4 Task 1. Nào, video này mình sẽ làm sửa bài writing của các bạn học trò duy nhất còn lại của lớp IELTS 32 của mình. Mấy bạn khác không tốt nghiệp thì các bạn cũng xin nghỉ tại vì những lý do riêng. Anyway, bây giờ chúng ta sửa bài writing của bạn Luân, và đây là bài writing test 1 của test số 4 trong cuốn Cam 11 Practice Test Academic nha mọi người. Now, so we have a pie chart, so I've already made a video showing you how to do this particular test 1. And that video you can watch if you haven't. You can watch it, it's in this same series of videos, in a playlist. Check the playlist. Các bạn nào chưa coi cái video mà mình hướng dẫn cách làm cái task 1 này thì các bạn coi cái playlist nha. Cái danh sách phát video đó. Nó là một cái video trước cái video này. Okay, so let's look at the question again. The table below shows number of visitors to Ashdown Museum during the year before and the year after it was refurbished. Cái bảng bên dưới này nó show ra được cái số lượng khách viếng thăm với lại cái bảo tàng Ashdown trong cái năm trước và cái năm sau khi mà nó đã được sơn sửa lại. The chart show the result of a survey of surveys asking visitors how satisfied they were with their visits during the same two periods. Và hai cái biểu đồ, hai cái charts này, hai cái biểu đồ bánh này, nó show được cái kết quả của cái khảo sát khi mà ta hỏi những người khách viếng thăm là họ mãn nguyện như thế nào với cái chuyến đi viếng thăm của họ trong cùng cái giai đoạn, là trong cùng hai cái giai đoạn này. And of course, task 1 they ask you to do the same thing. Summarize information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Task 1 lúc nào cũng đòi hỏi các bạn đòi một cái điều tương tự, đó chính là tóm tắt thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những ý chính và phải so sánh những cái chỗ nào có liên quan. Alright, let's look at this one. Write at least 150 words. And you can see here for yourself. Các bạn có thể nhìn cho bản thân mình thấy nè. You can see. Alright. Now, let's look at his writing. So this is Mr. Luan's writing here. Opening. The satisfaction and the number of customers who came to Ashdown Museum. Sự mãn nguyện và số lượng khách hàng. The satisfaction. Well, if you write the satisfaction, it's not very clear. Whose satisfaction, right? Nếu mà Luân ghi là sự mãn nguyện thì không rõ là sự mãn nguyện của ai. Cho nên tốt hơn hết là nên ghi thế này. I think it's better if you write like this. The number of customers who came to Ashdown Museum and their satisfaction. Đó. Em nêu ra đối tượng và cái sự mãn nguyện của họ thì nghe nó ổn hơn. Like, if you write like this, the number of customers who came to Ashdown Museum and their satisfaction, it sounds better because you already mentioned the subject and the subject of the satisfaction, and then their satisfaction here. It's better if you write this way. It's more clear. Nếu mà Luân viết như vậy nó rõ ràng hơn, you know. Okay. Were research đã được nghiên cứu, okay. Were researched by the survey. Đã được nghiên cứu bằng khảo sát, show in the charts. By the survey shown in the charts. How about the table? Em thiếu mất cái phần table nha Luân. You forgot the table as well. Show in the table and charts. You forgot the table. In the table and charts. There are two selected periods to be compared. Có hai cái chu kỳ mà được lựa chọn để mà được so sánh.
prior to the proper refurbishment milestone, and after that. Milestone, it means goal, right? You don't have to write refurbishment milestone, you know, because this one sounds extra. It doesn't sound like you need it. Không cần đâu nha. Trước cái sự refurbishment and after that, và sau đó. Prior to the refurbishment and after that. Okay. Okay. Good enough. You have all the information we need. Có đủ thông tin chúng ta cần rồi. Okay. Now, generally, there were moment. I think this AC is killing me. I'm just moving this AC. I'm just moving this one a bit to the sides. Okay. Che máy lạnh nó không lạnh chết được. Generally, there were huge changes between periods with an upward trend in the number of customers and the ratio of satisfied customer. Lặp lại cái customer. You repeat the word customer again. Okay, so this is the overall part. Đây là cái phần nhìn chung của Luân. A few changes between periods. Có những sự thay đổi lớn giữa những chu kỳ với một cái xu hướng đi lên trong số lượng khách hàng và tỷ lệ của những khách hàng có satisfied trong suốt cái quá trình mà làm mới lại. But basically, this is the customer that is satisfied after the refurbishment, not throughout, okay? Khách hàng ta mãn nguyện đâu có phải là xuyên suốt quá trình mà làm mới đâu. Quá trình làm mới là người ta không được cho khách hàng vào luôn á, tại vì sơn sửa lại mà. Cho nên là khách hàng ta mãn nguyện sau khi mà innovation mới đúng. I think the customer are satisfied after the renovation time, not throughout, okay? Because when you do renovation, you have to ask them to get out. Nobody is allowed inside when the whole place were being renovated, you know? So you can just say before and after. So you can just say when the innovation is finished. When the innovation was finished. So here they say the year after it was refurbished. So this one they use past tense, so I use past tense as well. Chỗ này nó dùng quá khứ nè, cái đề bài dùng quá khứ nè. Cho nên thầy chỗ này cũng dùng quá khứ luôn. Okay, there were huge changes between periods. So the general thing here is basically refurbishment happens before the customer come, and then it was before the survey was being made, right? So that's why I think if you use past tense in a whole essay, except from the opening, it is appropriate. Cái chuyện mà người ta làm cái sơn sửa lại nó diễn ra trước cái chuyện khách hàng là đến lần sau để mà được mãn nguyện hơn, và cái chuyện đó nó còn diễn ra trước cái chuyện mà được khảo sát cơ. Cho nên là trong cả bài mình nghĩ là dùng thì quá khứ đơn là hợp lý. Xu hướng đi lên from the customer and the ratio. Let's not use the word customer again. Không nên sử dụng cùng một từ. The ratio of satisfied, let's say, visitors. You can use the same word, visitors here. Đã có một xu hướng đi lên cho cả hai cái này. Okay, there's an upward trend for both of them. Upward trend for the number of customers and upward trend for the ratio of satisfied visitors when the innovation was finished. Okay, good. Nó có sự đi lên cho cả hai cái này. Okay, very good. Firstly, the refurbishment had positive effects on the customers. Đầu tiên, cái sự mà sơn sửa lại nó đã có tác động tích cực lên trên những người khách hàng. Hai cái câu này nó không có sự kết nối nè. There are no real connection between the two.
But the idea of these two sentences, they looks like they are related, right? Cái ý tưởng ở hai câu này có vẻ như là nó liên quan đến nhau. Thì cái sự refurbishment có tác động tích cực lên khách hàng, rồi con người có xu hướng thăm bảo tàng hơn trước. Cái này nó giống như là một cái điều giải thích cho cái câu bên trên này. It seems like this sentence explain this sentence. So you can say as or because. Chỗ này có thể là mình nối một cái liên từ là bởi vì hoặc là something like that. You can just connect the two with a conjunction as or because. Okay, because people tended to visit the museum more than before. The table recorded that there was 25% increase by the number of visitors compared to the previous period from, okay. You mentioned the percent increase, very good. Em có nói về cái số phần trăm gia tăng là tốt nè. Rồi em nêu ra cả số liệu luôn. And you also mentioned the actual number. Okay, good. Moreover, the percentile of very satisfied. Cái tỷ trọng của cái very satisfied cũng gì? Now, where's that? Oh, this is very satisfied, okay. Also increased more than twofold. Cái phần này nó cũng tăng gấp 2 lần. Actually, it's increased by twofold. More than twofold, actually. Hơn 2 lần. To đến con số 35%. To 35%. To the number of 35%. While satisfied. Nên dùng cái dấu một nháy này nha. You need to use this inverted comma. This is called inverted comma. Những dấu phẩy mà nó ngược lại á, nó gọi là dấu phẩy ngược. Thường dấu phẩy nằm bên dưới nhưng mà bây giờ nó ngược lại bên trên, nằm bên trên. Dấu hai phẩy ngược. This is called inverted commas, you know, this one. So basically, you should use this inverted comma instead of like quotation mark, okay? Cái dấu này là cái dấu mà gọi là trích dẫn lời người khác. This quotation mark is to quote the word that someone has said before, okay? But here you are mentioning a category that was written here. So I think you should use this kind of inverted comma. Chỗ này mình không có trích dẫn lời của ai cả, cho nên không dùng dấu hai nháy này nha, chỉ dùng dấu một nháy này thôi để mà nêu hạng mục. Okay, while satisfied had slightly risen from 30% to 40%. There is no need to use past perfect here, you know. Không có cần thiết phải dùng quá khứ hoàn thành ở đây. Thực sự là nguyên cái bài này thực sự là xài thì quá khứ đơn cũng được, no problem, there's no need. Và nên dùng là cái thì nó nhất quán một chút xíu. I think you should use the tenses that, how can I say, persistently. Use the same tense like persistently is actually okay. Rose slightly. Let's just say rose slightly. Tại vì trong một cái câu này á, lúc nó xài thì quá khứ đơn ở đây rồi. Cái câu thì cái vế này còn lại thì cũng nên là một cái thì tương tự như thế. Basically in the same sentence, here he used simple past, and another part of the another part of the sentence, he should have used the same simple past. It's called parallel structure. Cái điều này nó gọi là cái cấu trúc mà song song hai bên đó. Nó phải đều nhau, chứ một cái tiếp diễn, một cái hiện tại tiếp diễn, một cái hiện tại đơn không được. Một cái quá khứ đơn, một cái quá khứ hoàn thành không được. Nó gọi là cấu trúc song song trong một câu đó. This is called parallel structure in the same sentence. You should have this like similar tenses, you know. Nên có cùng cái thì trong cùng câu. Okay. Secondly, no response. Okay, let's just use this. No response was the category which has. Let's just use the same tense.
quá khứ đơn này. Had no change through periods. Still remaining at 5%. Okay. Okay. It was also worth mentioning that, cũng đáng để nhắc đến một điều rằng, it was also worth mentioning that. Dissatisfied, cái dấu này nha, cẩn thận cái dấu nháy này nha các bạn. Just be careful with this inverted, use the inverted commas, okay? It dissatisfied dropped nearly 3 times. From 40% before to 15% after. Okay, good. Có một sự so sánh. There's a good comparison here. Cái dissatisfied nó giảm từ bao nhiêu? Từ 40 trước đó thành là 15 sau đó. Phẩy. And also, and then comma, this proportion was the same as the percentage of very satisfied before refurbishment. Xong rồi có một cái sự so sánh nè. There's also a comparison here. Cái tỷ lệ này nó đã y chang như là cái tỷ lệ của cái very satisfied trước khi cái refurbishment. Tại vì very satisfied trước khi refurbishment là 15, thì cái này bây giờ có 15 nè. It's also 15 here, and it looks similar to this piece 15 here, you know. In addition, very satisfied failed by half after innovation. Well, very satisfied failed by half. I mean, very dissatisfied. Cái khúc mà này giảm từ 10 còn 5 nè. This part, very dissatisfied, failed by half. Okay, you can see 10 to 5 after an innovation. It's a renovation, not innovation, okay? Chữ renovation mới đúng nha. Sự làm mới lại. Okay. It looks okay, 186. Right. But if you write like this correctly, you can get to band 6.5, I think, for writing task 1. But if you want to make it sound more artistic, it sounds more convincing, if it sounds like it has a style, you will get band 7. Nếu mà luôn ráng làm sao mà học được cách đó, mà viết có phong cách hơn, nghe thuyết phục hơn, và nó nghe nó nghệ hơn, nó nghệ thuật hơn một chút xíu, mặc dù vẫn giữ được tất cả những thành phần cũ của band 6.5, thì có thể luôn sẽ lên được 7 chấm đấy. But now I think your level is about 6.5 for writing now. Okay, Luân có hỏi gì không? Any question, Mr. Luân? Ok, nếu thế thì cái opening thì phải chuyển innovation thành cái renovation đúng không? Where? Which one? Cái opening, cái đoạn mở bài đầu tiên. I didn't see innovation or renovation anywhere. Đoạn nào nhỉ? You mean the general? General, đúng rồi. Oh yeah, this is renovation, not innovation. I forgot. Renovation. Okay. Okay. Anything else? I mean, the logic works, but it doesn't sound like it's something that is inviting for people to read, you know. So it's not band 7 yet. Nghe về logic các mọi thứ rất ổn, nhưng mà nó vẫn chưa gọi là đến mức độ hay để mà hấp dẫn người ta đọc, you know. Cảm giác khá là cứng vậy. Now, so I'll show you how to make it sound more inviting. Of course, I did before like this. Oh, I had one of my. Of course, I did the video before, showing this one to you, so you can check that out. Okay, but okay. Any other question?
câu hỏi gì nữa không? More question? No question. Nhưng mà Nói chung là để mà làm được cái chuyện mà làm cho nó viết hay á, thì luôn phải đọc nhiều và thấm cái phong cách của người ta viết. If you want to write with style, you have to really read a lot to be able to absorb the way they do it, their style, to be able to follow their style in in an appropriate way. Yes, your question, please, Mr. Lund. Thầy có thể lấy ví dụ một cái phần nào đấy mà chuyển đổi nó thành một cái gì đấy nó mềm mại hơn. Right. I can take one part of your essay and then try to make it more softer. Let me do this one. Okay. Maybe I'll use a different color. What's my favorite color? Yeah, this one. I like green. I mean light green. Eco-friendly. Yes. Maybe I'll rewrite this part, okay? Viết lại theo cách của Lân nè. Let's just say firstly, the refurbishment has positive effect on the customer because people tend to visit. So I can just say due to bởi vì due to the positive effects provided by the refurbishment. Đầu tiên, nhờ vào tác động tích cực được cung cấp bởi cái sự mà làm mới, bởi cái sự mà cải thiện. Due to the positive effect provided by the refurbishment. So more people tend to visit the museum. You can just say the people tended to visit the museum more than before. You can just say the museum seemed to attract more people than before. Instead of saying people tended to visit the museum more than before, you can just say the museum seemed to attract more people than before. It has the same meaning, but it sounds a bit, how can I say, stylish. Thay vì ghi là con người có xu hướng thăm bảo tàng nhiều hơn trước, thì có thể ghi là cái bảo tàng dường như hấp dẫn nhiều người hơn trước. Giống như một dạng nhân cách hóa hơn ấy. Cái bảo tàng có xu hướng attract. It's like you're trying to make the museum is like you're trying to make it sound more artistic. Of course, the museum, it's something that is passive. It doesn't attract, right? But here, it sounds more stylish if you say the museum seemed to attract. Nó giống một dạng nhân cách hóa đó. Okay, and the next sentence, the table recorded that, let's just say, the recorded data from the table indicated a 25% rise. Những thông tin được ghi nhận từ cái bảng chỉ định một cái sự gia tăng 25%. The recorded data from the table indicate a 25% rise of visitors You can just say 25% rise of visitors. You don't even have to say 25% increase by the number of visitors. Sometimes the number of is not needed. Đôi khi cái chữ the number of nó không cần thiết. Indicated by 25% rise of visitors compared to the previous. You don't even have to say the previous period. Well, you can just say compared to the previous.
Wait. Because in the previous sentence you say than before, then in the second sentence you can just say the previous. Cái câu trước mình đã ghi là so với trước đó rồi, thì cái câu sau này có thể là ghi là so sánh với trước đó. You can say compare to the previous here. To our visitor compare to the previous. And you don't even need to mention the numbers out again. Các bạn đâu cần phải ghi ra con số này, nó đâu không cần thiết lắm. Because it's not needed. It's not necessary to mention the actual number because you already said you already compare numbers with 25% increase. Không cần thiết phải nêu ra 74.000 đến 92.000 nữa, tại vì cái con số chính thức này mình đã có một sự so sánh 25% gia tăng rồi nè. And then you can just say also. Có từ nối thêm vào đó. And then moreover, you can just say in addition. It sounds better. So instead of writing about category, I can just say very satisfied visitors or something like that. Now, how do we do this? Increase more than twofold. Okay. There was a, let's just say, okay, so basically 15 to 35, it seems like a 2.5. Is it 2.2? Let's just say there was a 2.2 times increase. There was a 2.2 time increase in very satisfied customers. Đã có một cái sự gia tăng 2.2 lần ở những khách hàng rất mãn nguyện. Basically, very satisfied here, I use it as a compound adjective. So that's why you must have the hyphen here. Cái very satisfied này là mình dùng như là tính từ ghép, cho nên là nó phải có cái dấu gạch ngang này nha, hyphen. In very satisfied customer, and I do not even need to mention this number either. Cũng không cần phải viết cái số 35% này ra nữa. And then instead of saying compare with satisfied, I can just say in comparison with. Thay vì ghi là compare with thì mình có thể là in comparison with. In comparison with a slight rise. Instead of saying rose slightly, I can use the noun form, slight rise. Thay vì dùng là động từ và trạng từ, mình có thể dùng là cái dạng danh từ và tính từ của nó. With a slight rise of 10% for satisfied visitors, I think. Okay. Thêm vào đó đã có một cái sự gia tăng 2 lần 2 ở những khách hàng rất mãn nguyện. Nếu mà so sánh với một cái sự tăng nhẹ 10%. Tại vì 30-40% là tăng 10%. Because 30% to 40% is like a slight rise of 10%, you know. Để với một sự tăng nhẹ 10% cho những khách hàng mãn nguyện. Okay, it sounds a bit, just by a little bit of changes. Like, for example, I changed the verb and adverb form to adjective and noun form. It makes the sentence sounds a bit more fluid, you know. Bằng cái chuyện mà thay đổi từ cái dạng động từ và trạng từ sang cái dạng danh từ và tính từ thôi, thì mình là có thể là làm cái câu nó nghe nó uyển chuyển mềm mại hơn. Và không nên sử dụng cùng một cái dạng quá nhiều. You do not need to use like the same form 2 times or 3 times in the same paragraph, you know.
Now, like for Okay. example, the second paragraph, I can just change it to say, let's look at this one for a while. Okay. Secondly, no response. Okay, I'll use a different number. I mean different color now. This one now. Secondly, no response. Okay, so I can just say okay, so firstly, secondly, I can just keep that. Secondly, no response was a category would have no change through periods. Still remaining 5%. I can just say there was it remained unchanged. So I can just say there was a constant so let's just say there was a category that showed no change. So let's say that showed no change through the two periods of study. Which was no response. Đã có một cái hạng mục mà nó show ra không có sự thay đổi nào trong cái hai giai đoạn nghiên cứu phẩy mà nó gọi là no response. There was a category that showed no change to the two period study, which was no response. And then I can vary this sentence a little bit. I do not need to mention 5% at all. Mình cũng chẳng cần phải nêu ra cái số 5% nữa. Okay, it was also not mentioning that. Okay, this sentence sounds good. Cái câu này nó nghe rất tốt luôn á. This was also worth mentioning. I could just say besides, ngoài ra. It was also worth mentioning. Dissatisfied dropped nearly 3 times from okay. It was also worth mentioning about. Cũng rất là đáng để nhắc về cái gì đó. Was also worth mentioning about an almost 3 times dropped. Về một cái sự mà giảm gần 3 lần. About an almost 3 times dropped of let's just say dissatisfied category. Let's just not use the word category again. It was also worth mentioning about an almost 3 times drop of dissatisfied from from 40% to 15%. Thực sự không cần phải nói là trước và sau đâu. Like if you, there's no need to say before and after, because when you mention from something to something, people immediately know that 40% is before and 15% is after. Không cần phải nói before và after ở đây, tại vì khi mình nói là từ con số này đến con số này, thì tức là người ta tự hiểu là từ bao nhiêu đó là before, là trước đó, và to là after rồi, là sau đó rồi. Okay, it was worth mentioning about an almost 3 times drop from to 15%. Why it worth mentioning? Tại sao nó lại đáng để nhắc đến? Because this proportion was the same as a percentage of very satisfied before refurbishment. That is the reason why this one is worth mentioning. Đó là lý do tại sao mà cái này nó đáng nói đến, tại vì nó rất là giống cái phần very satisfied, đúng không?
as. Phải có dấu phẩy này nha, tại vì nó qua một cái mệnh đề khác rồi. You need to have this comma because it separates the two ideas in the same sentence. As this new ratio, bởi vì cái tỷ lệ mới này, this new ratio means the 15 from as this new ratio resembles. You remember this word resembles, Mr. Luân? Nhìn hao hao giống như. Nhìn hao hao giống như. As this new ratio resembles the very satisfied. Before refurbishment. Okay. Resemble quá khứ. Resemble ed, yeah, past tense. The very satisfied before refurbishment. Okay. Ngoài ra cũng đáng nói về một cái sự giảm 3 lần, gần 3 lần của cái dissatisfied từ 40% đến 15%, phải bởi vì cái tỷ lệ mới này nó nhìn hao hao giống cái the very satisfied trước khi cái sự mà tân sửa lại chấm. And then okay, now in addition, very satisfied is what I have after renovation. Fell by half. So you use a lot of verb and then adverb. So maybe it's better to vary that. Luôn sử dụng rất là nhiều động từ và dạng adverb, cho nên tốt hơn hết là có thể là nên đa dạng cái sự sử dụng đó. Ví dụ một câu sử dụng động từ và trạng từ, một câu sử dụng danh từ và tính từ chẳng hạn. Like, because here we use the noun form and adjective form a lot, so I think the last sentence we can keep it. Có thể là cái câu cuối mình giữ đi, tại vì cái câu trước này dùng dạng danh từ nhiều nè. Let's just say in addition. Very dissatisfied is the last thing that we mentioned here, right? Cái phần very dissatisfied là cái mà... Ủa, khoan, hình như cái no response là luôn quên thì phải. You forgot no response, right? Wait. No. Oh, you did. Okay. Okay, you did. So the last thing we mentioned is basically very dissatisfied. Also, in addition, the last category, the last one to be mentioned. Cái cuối cùng để được nhắc tới, the last one to be mentioned, it's called, được gọi là, let's just say was called very dissatisfied. Mà nó được mệnh đề quan hệ xác định ở đây. Let's just use a defining relative clause here, which was called very dissatisfied, which fallen. So which fell by half after renovation. Thêm vào đó, cái cuối cùng để được nhắc tới chính là cái được gọi là very dissatisfied mà nó rơi một nửa sau khi renovation. Thì nó nghe nó có vẻ nó mềm mại hơn chút xíu. It sounds a bit more fluid. Like this, I think. Okay, that is how I help to improve your essay, maybe to band 7, I think. Yeah. Okay. Just follow that one, and I think you can get better that way. Okay. Any more question? And I like this, and I like this color. Understand. Okay. And I like this color a lot. Okay. I like the walls to have this color too. Avocado. I think it's called avocado color, maybe.
Yes. Okay, that I should use more passive and adjective with noun. Adjectives, now, adjective, nouns, Yeah. and then verb and adverb. Just varies that. Don't use the same thing over again. Cái sự quan trọng đây là cái sự mà đa dạng hóa cái cách sử dụng nhiều cái khác nhau, chứ đừng có mà cứng nhắc sử dụng một cái. Right. Any more question? No question. Okay, if there's no more question, I can just end the video here. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Thank you so much for watching. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này, subscribe, nhấn vào nút đăng ký kênh của mình và nút cái chuông kế bên cạnh chữ subscribe á, kế bên cạnh chữ đăng ký kênh á, để mà được thông báo về những video mới. Các bạn có thể theo dõi, follow Facebook mình nhưng đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you, bye, see you.